Hi, xin chào các bạn. Chúng ta lại gặp lại nhau trong clip mới. Và chuyến đi Sapa vào ngày mùng 5 Tết cũng là clip đầu tiên của mình trong năm Mậu Tuất này. Đặc biệt mình sẽ chia sẻ tới các chị em kiểu make up tông màu vàng và môi đỏ rượu ombre mà mình đã make up trong chuyến đi này. Nó rất phù hợp với cả trang phục vàng kiểu old school. Kiểu make up này được rất nhiều bạn quan tâm khi mình up hình lên Facebook, Instagram và cả hội make up Junki. Vậy nên mình sẽ thực hiện thật nhanh các bước make up này nha. Sau khi hoàn thành xong mức nền đơn giản là cushion và concealer như các clip khác mình đã hướng dẫn rồi, thì mình bắt đầu tiến hành ngay kẻ lông mày. Với bút kẻ mày đầu nhỏ nano như thế này, chúng ta rất dễ dàng để tạo dáng cho lông mày sắc nét và chính xác. Sau đó chuốt mascara mày để định hình cho lông mày vào đường lối và trùng màu với cả chì kẻ hơn. Đến với phần mắt, chắc chắn sẽ là một lớp base mắt để giữ màu mắt được chính xác và bền màu. Bước này rất quan trọng đó nha các bạn. Màu mắt thì rất đơn giản thôi. Trước tiên mình dùng màu vàng không nhũ, tan khắp bầu mắt. Cố gắng tan thật đều tay để lớp màu mắt được mịn màng và không bị bết. Tiếp tới màu nâu nút, chúng ta sử dụng cọ tan để tan vào bầu mắt, tạo cho mắt độ sâu nhưng mà không quá lộ thêm nhiều màu sắc. Mình nhận thấy màu sắc này còn rất phù hợp để tan sống mũi nữa. Rồi dùng cọ dẹt và chặt để lấy màu mắt nâu kèm một đường sát viền mắt và hất nhẹ đôi mắt, như vậy mắt sẽ không có cảm giác bị quá sắc. Kẹp mi thật cong và chuốt mascara như mọi khi. Đây sẽ là điểm nhấn trên đôi mắt của mình. Highlight vàng óng nhẹ sẽ giúp mình có một làn da khỏe khoắn và tỏa sáng hơn dưới ánh nắng. Highlight không quá gắt sẽ phù hợp với make up ngoài trời và make up hàng ngày. Mình sử dụng lại màu nâu nút đó để làm contour cho gương mặt luôn, vì màu này khá là tự nhiên. Một chút màu hồng da để tan lên toàn bộ gò má và loang rộng ra để tạo sự ửng hồng tự nhiên. Sau đó mình sử dụng lại màu vàng mắt để tan nhẹ vào phía trong của gò má để tạo sự chuyển màu nhẹ nhàng nhưng tươi mới như là màu nắng. Rồi mình dùng bút kẻ mày để chấm nhẹ lên chút gò má để tạo những nốt tàn nhang giả. Tiếp đến là môi, đây có lẽ là bước cầu kỳ nhất của make up lúc này. Đầu tiên mình dùng son kem đỏ thẫm có base hồng của Appeal để tàn toàn bộ môi. Nhưng son này hơi khô và khó blend nha các bạn. Sau đó dùng chút son đỏ của Ophelia để lên 2/3 môi phía trong. Màu đỏ này không có base hồng nên là sẽ cân bằng lại cái màu đỏ trên môi mình. Tiếp đến sử dụng màu mắt tím rượu để tan vào phía trong lòng môi để tạo độ sâu. Vì đây là chất liệu phấn nên sẽ hơi khó tan một chút nha các bạn. Và cuối cùng là màu mắt vàng để blend vào phía rìa ngoài của môi. Vậy là chúng ta đã hoàn thành make up look này. Đầu năm được khởi đầu bằng một chuyến đi nhiều kỷ niệm và thật ý nghĩa. Hy vọng đây cũng sẽ là một năm mình được đi thật nhiều nơi và có thật nhiều trải nghiệm thú vị đối với mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết clip này và chúng ta sẽ sớm gặp lại nhau trong clip sau nha. Bye bye! Oh, I can see the doubt in those eyes. Even though you try to hide it, there's not much to figure out. 'Cause I know why.
I won't try to fight it. And I'll be the first to tell you, you were right. Oh, you were right, oh, you were right. Won't try to say I'm sorry this time, but I want you to know that I was wrong. I know, I know. I just wanna say that I was wrong.